Alo. Chào mừng tất cả quý vị và các bạn đến với sân vận động huyện Chiêm Hóa để đón xem trận đấu đầu tiên trong ngày hôm nay, trận đấu sâu bắc của giải bóng đá nữ các dân tộc tỉnh Tuyên Quang năm 2024. Trận đấu đầu tiên sẽ là hai đội mặc váy để đá bóng. Trong trận đấu ngày hôm nay thì các cầu thủ thị trấn mặc váy, mặc trang phục người Mông bảo vệ khung thành bên tay trái. Còn các cầu thủ đội Vinh Quang mặc trang phục người Tây bảo vệ khung thành bên tay phải. Như vậy là trận đấu đã được bắt đầu. Ngay sau khi trận đấu này kết thúc thì sẽ là trận đấu đầu tiên của giải năm nay. Đó là đội Chiêm Hóa 1 và đội Yên Sơn. Không khí hiện tại trên sân đang rất là lễ hội. Giờ đây, pha tranh chấp bóng ở khu vực giữa sân. Quả đá bóng lên rất cao của thủ số 5 bên phía Vinh Quang. Trọng tài xác định có quả đá biên dành cho các cầu thủ Vĩnh Lộc. Ở giải đấu năm nay, giải đấu bóng đá nữ các dân tộc tỉnh Tuyên Quang năm 2024 thì được phát trên các nền tảng như TTV và các nền tảng Facebook. Anh em nào không đi xem trực tiếp được thì có thể theo dõi qua màn hình nhỏ. Pha tranh chấp bóng của Thương Em và một cầu thủ bên phía Vinh Quang. Quả đá biên dành cho Vinh Quang. Quả sút bóng lên rất cao của Trần Chuyên bên phía thị trấn Vĩnh Lộc. Tiếp tục là quả đá biên dành cho cao thủ chị Trần Vĩnh Lộc. Vẫn là cầu thủ số 2 Minh Chuyên đang đứng trước bóng. Sẽ là một quả treo bóng sâu vào trong cho đồng đội. Phá cắt bóng tốt của một cầu thủ hậu vệ bên phía Vinh Quang. Vừa rồi là một pha nỗ lực cứu bóng của số 20 Thương Em bên phía thị trấn Vĩnh Lộc. Ở giải đấu năm nay, giải bóng đá nữ các dân tộc tỉnh Tuyên Quang năm 2024 quy tụ đến 8 đội bóng của các huyện trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang. Minh Chuyên, pha cắt bóng tốt của Minh Chuyên. Thương Em, bóng vẫn còn trong sân, nỗ lực cứu bóng là của Thương Em. Có vẻ như mặc trang phục dân tộc đang ảnh hưởng rất lớn đến kỹ thuật và chuyên môn của các cầu thủ nữ của chúng ta. Vẫn là các cầu thủ thị trấn Vĩnh Lộc. Minh Chuyên, người cắt bóng tốt là một cầu thủ số 16 bên phía Vinh Quang. Tiếp tục là quả đá biên dành cho các cầu thủ nữ thị trấn Vĩnh Lộc. Bóng vẫn còn. Pha xoay sở bóng tốt của Minh Chuyên. Trọng tài xác định bóng đã đi hết đường biên dọc. Quả đá biên dành cho các cầu thủ nữ Vinh Quang. Rất hay. Pha xử lý bóng của cầu thủ số 10 đội trưởng bên phía Vinh Quang. Tiếp tục là quả đá biên nữa dành cho cầu thủ Vinh Quang.
Hiện tại ở trên sân vận động huyện Chiêm Hóa đang đón hàng nghìn khán giả đến xem và cổ vũ cho các đội bóng. Không khí rất là lễ hội. Quả đá biên nữa dành cho các cầu thủ Vinh Quang. Trận đấu đầu tiên của giải năm nay là trận trình diễn các trang phục dân tộc của chị em. Không mang tính chất thi đấu nên các chị em đang chơi với thế trận rất cởi mở. Thương em! Rất tiếc trong tình huống vừa rồi Thương em đã không theo kịp đường chuyền của đồng đội. Như vậy là trọng tài xác định sẽ có quả đá phạt dành cho các cầu thủ nữ thị trấn Vĩnh Lộc. Quả đá phạt ở cự ly gần trước khung thành của thủ môn Vinh Quang. Sẽ là một quả sút thẳng hay đường chuyền dành cho đồng đội. Rất nguy hiểm. Quả sút thẳng của cầu thủ số 16 bên phía thị trấn Minh Chuyên. Hàng phòng thủ của các cầu thủ nữ Vinh Quang đang đứng rất vững. Vẫn là Minh Chuyên. Vừa rồi là một pha nỗ lực chuyền bóng vào trong của Minh Chuyên. Sẽ có quả phát bóng lên dành cho các cầu thủ nữ Vinh Quang. Chúng ta có thể thấy những pha tranh chấp bóng rất gắt ở khu vực giữa sân đến từ các cầu thủ nữ hai đội. Bóng vẫn còn. Thương em. Vẫn là Thương em. Pha cản phá tốt của cầu thủ hậu vệ bên phía Vinh Quang. Quả đá biên dành cho thị trấn Vĩnh Lộc. Bóng vẫn còn. Các cầu thủ nữ thị trấn Vĩnh Lộc đang đẩy đội hình lên rất cao để tìm kiếm bàn thắng trong trận đấu ngày hôm nay. Trận đấu khai mạc giải bóng đá nữ các dân tộc tỉnh Tuyên Quang năm 2024. Trọng tài xác định quả đá biên dành cho các cầu thủ nữ thị trấn Vĩnh Lộc. Bóng vẫn còn. Trọng tài xác định bóng đá chạm vào tay của một cầu thủ bên phía thị trấn Vĩnh Lộc. Quả đá phạt dành cho các cầu thủ Vinh Quang. Pha cắt bóng tốt của hậu vệ bên phía nữ thị trấn Vĩnh Lộc. Pha xử lý bóng của thủ số 16 bên phía nữ Vinh Quang. Tiếp tục vừa rồi là một pha truy cản tốt của cầu thủ số 2 Minh Chuyên bên phía nữ thị trấn Vĩnh Lộc. Sẽ có quả đá biên dành cho Vinh Quang. Rất gần với khung thành của thủ môn bên phía thị trấn Vĩnh Lộc. Nguy hiểm. Trọng tài xác định đá biên dành cho các cầu thủ nữ thị trấn Vĩnh Lộc.
Pha xoay sở tốt của số 10 bên phía Vinh Quang, không vào. Vừa rồi một pha xoay sở và dứt điểm tốt của số 10, cầu thủ đội trưởng bên phía nữ Vinh Quang. Thủ môn của nữ thị trấn Vĩnh Lộc đã phải nhảy hết cơ để đẩy pha bóng vừa rồi. Sẽ là một quả đá phạt góc dành cho Vinh Quang. Pha truy cản tốt của thị trấn Vĩnh Lộc. Bóng vẫn còn trong sân, rất khỏe. Nguy hiểm. Vừa rồi là pha cắt bóng tốt của hậu vệ bên phía thị trấn Vĩnh Lộc. Phản công dành cho thị trấn Vĩnh Lộc. Thương Em, nguy hiểm, không vào. Vừa rồi là pha mất tốc độ và dứt điểm của Thương Em. Rất tiếc bóng đã đi trúng vào người thủ môn bên phía Vinh Quang. Tốc độ của trận đấu đang được đẩy lên rất cao dành cho cả hai đội. Bóng vẫn còn. Có quả đá biên dành cho các cầu thủ nữ Vinh Quang. Pha cắt bóng tốt. Liên tiếp là những pha tranh chấp vào bóng và cắt bóng ở khu vực giữa sân dành cho cả hai đội. Quả đá biên dành cho các cầu thủ nữ thị trấn Vĩnh Lộc. Cắt bóng tốt. Trọng tài xác định đã có lỗi của đội thị trấn Vĩnh Lộc. Sẽ là quả đá phạt dành cho các cầu thủ nữ Vinh Quang. Quả đá phạt có cự ly ở rất xa trước khung thành của thủ môn thị trấn Vĩnh Lộc. Vẫn là Minh Truyền, vẫn là những pha cắt bóng tốt của cầu thủ hậu vệ có thể hình khá nhỏ bé ở đội thị trấn Vĩnh Lộc. Quả đá biên dành cho các cầu thủ Vinh Quang. Bóng vẫn còn. Quả phát bóng lên dành cho nữ thị trấn Vĩnh Lộc. Chúng ta có thể thấy cầu thủ số 10 bên phía nữ Vinh Quang có thể hình và tốc độ giê bóng khá cao. Bóng vẫn đang thuộc quyền kiểm soát của cầu thủ Vinh Quang. Phản công dành cho thị trấn Vĩnh Lộc. Và cắt bóng tốt của hậu vệ bên phía Vinh Quang. Thương Em. Như vậy sẽ có quả đá phạt góc dành cho các cầu thủ nữ thị trấn Vĩnh Lộc sau một pha nỗ lực dứt điểm từ rất xa của Thương Em. Trận đấu đầu tiên, trận đấu khai mạc của giải bóng đá nữ các dân tộc tỉnh Tuyên Quang năm 2024 trong ngày hôm nay sẽ chỉ đá trong vòng 30 phút. Nguy hiểm! Một bài phạt rất hay của cầu thủ nữ thị trấn Vĩnh Lộc. Người dứt điểm là cầu thủ số 10. 1-0 dành cho cầu thủ nữ thị trấn Vĩnh Lộc. Sau rất nhiều đợt tấn công thì cầu thủ nữ thị trấn Vĩnh Lộc đã ghi cho mình một bàn thắng.
Cắt bóng tốt. Vừa rồi là một pha xoay sở và dứt điểm của cầu thủ đội trưởng số 10 bên phía nữ Vinh Quang. Rất tiếc là bóng đi không chính xác. Tiếp tục là quả đá biên dành cho các cầu thủ nữ Vinh Quang. Che chắn bóng tốt. Liên tiếp là những pha dứt điểm của các cầu thủ nữ Vinh Quang khi mà đã tạm để dẫn trước với tỷ số là 1-0. Các cầu thủ nữ Vinh Quang đang dồn lên tấn công để tìm kiếm màn vỡ hòa. Rất hay. Bóng vẫn còn trong sân. Sẽ có quả đá biên dành cho các cầu thủ nữ thị trấn Vĩnh Lộc. Pha bóng rất căng của Minh Chuyên. Anh Nam ơi, nước đâu? Chưa gì đã có. Ngay sau khi trận đấu giao hữu trong buổi khai mạc kết thúc sẽ là trận đấu thứ nhất của giải bóng đá nữ các dân tộc tỉnh Tuyên Quang năm 2024. Đó là đội Chiêm Hóa 1 và đội Yên Sơn. Quay trở lại với trận đấu đầu tiên ngày hôm nay. Thương Em. Pha cắt bóng tốt của Thương Em, tốc độ của Thương Em. Vừa rồi là một pha cắt bóng tốt của một cầu thủ hậu vệ bên phía nữ Vinh Quang. Sẽ là quả đá biên dành cho các cầu thủ nữ thị trấn Vĩnh Lộc. Đường truyền hơi thừa lực của cầu thủ nữ bên phía thị trấn Vĩnh Lộc. Sẽ là quả đá biên dành cho Vinh Quang. Vinh Quang cần phải dồn lên tấn công để tìm kiếm bàn vỡ hòa trong trận đấu giao hữu trong buổi sáng ngày hôm nay. Liên tiếp là những tình huống bóng chết. Minh Chuyên đang đứng trước bóng. Rất hay. Quả đá biên dành cho Vinh Quang. Vừa rồi là một pha cắt bóng tốt của cầu thủ số 22 bên phía nữ thị trấn Vĩnh Lộc. Sẽ là một quả treo bóng vào trong khung thành dành cho đồng đội. Tiếp tục là quả đá biên nữa dành cho các cầu thủ nữ Vinh Quang. Và cắt bóng của Minh Chuyên. Rất hay. Bóng vẫn đang thuộc quyền kiểm soát của cầu thủ nữ Vinh Quang. Như vậy là bóng đã đi hết đường biên ngang. Quả phát bóng lên dành cho các cầu thủ nữ thị trấn Vĩnh Lộc. Pha ném bóng lên rất cao của thủ môn bên phía nữ thị trấn Vĩnh Lộc. Ngay trong buổi sáng ngày hôm nay thì sân vận động
huyện Chiêm Hóa đang đón đến hàng nghìn khán giả đến xem và cổ vũ các đội bóng. Trong buổi sáng ngày hôm nay sẽ diễn ra 3 trận đấu. Trận đầu tiên là trận giao hữu. Buổi chiều ngày hôm nay chúng ta sẽ có 2 trận thi đấu. Kính mời toàn thể các quý vị khán giả đến xem và cổ vũ cho các cầu thủ nữ của chúng ta. Quả đá biên dành cho thị trấn Vĩnh Lộc. Trọng tài xác định tiếp tục là quả đá phạt góc dành cho thị trấn Vĩnh Lộc. Phút thứ 20 của trận đấu giữa các cầu thủ nữ thị trấn Vĩnh Lộc và nữ Vinh Quang. Tỷ số đang tạm thời là 1-0 nghiêng về các cầu thủ nữ thị trấn Vĩnh Lộc. Trận đấu giao hữu trong khuôn khổ giải bóng đá nữ các dân tộc tỉnh Tuyên Quang năm 2024. Quay trở lại với trận đấu ngày hôm nay, Minh Truyền đang đứng trước bóng, quả đá biên dành cho thị trấn Vĩnh Lộc. Vừa rồi một pha qua người của cầu thủ đội trưởng bên phía Vinh Quang, bóng vẫn còn. Pha cắt bóng tốt của cầu thủ số 91 bên phía thị trấn Vĩnh Lộc sẽ là quả đá phạt góc dành cho Vinh Quang. Tiếp tục là một quả đá phạt góc nữa dành cho các cầu thủ nữ Vinh Quang. Chúng ta có thể thấy các cầu thủ nữ Vinh Quang đang dồn lên. Bóng vẫn còn. Trọng tài không có lỗi trong tình huống vừa rồi. Tranh chấp bóng rất gắt ở khu vực giữa sân dành cho cả hai đội. Bóng vẫn còn. Rất hay. Vừa rồi là pha nỗ lực cứu bóng của cầu thủ số 92 bên phía Vinh Quang. Trọng tài xác định có quả đá phạt dành cho các cầu thủ nữ Vinh Quang. Quả đá phạt ở cự ly rất gần trước khung thành của thủ môn thị trấn Vĩnh Lộc. Các cầu thủ nữ của chúng ta cần phải nghe còi. Sẽ là một quả sút phạt hay là một đường chuyền dành cho đồng đội đây? Nguy hiểm, nguy hiểm, không vào. Một quả sút thẳng của cầu thủ số 10 bên phía nữ Vinh Quang. Tiếp tục là một quả đá phạt góc dành cho cầu thủ nữ Vinh Quang. Em vừa mới xuống anh ạ. Anh quen à? Anh quen à? Nguy hiểm. Bóng vẫn còn trong sân. Một pha bóng lộn xộn trước khung thành của thủ môn nữ thị trấn Vĩnh Lộc. Như vậy là trọng tài xác định bóng đã đi hết đường biên ngang. Sẽ là một quả phát bóng lên dành cho nữ thị trấn Vĩnh Lộc. Quả ném bóng lên rất cao dành cho đồng đội của thủ môn bên phía thị trấn Vĩnh Lộc. Một pha bóng rất mạnh của Minh Truyền. Minh Truyền là một cầu thủ có thể và thể lực rất tốt bên phía nữ thị trấn Vĩnh Lộc. Em xuất hiện hầu hết ở các điểm nóng trên sân.
Quả đá biên dành cho các cầu thủ nữ Vinh Quang. Ồ, nhanh cả đá biên đá phạt. Nhưng mà mình xin coi. Quả đá biên dành cho các cầu thủ nữ thị trấn Vĩnh Lộc. Đưa tay lên xin coi là đẩy ra. Không cần đấy đâu, có biết luật đâu. Nguyễn vừa rồi là một pha băng vào đánh đầu của cầu thủ số 10 bên phía nữ thị trấn Vĩnh Lộc. Trọng tài xác định bóng đã khẽ chạm vào tay. Các cầu thủ nữ của chúng ta đang rất hồi hộp trong trận đấu khai mạc. Các chị em cần phải nghe còi và hiệu lệnh của trọng tài trong trận đấu ngày hôm nay. Thường Em, một pha rất điểm từ rất xa của Thường Em. Phát bóng lên dành cho Vinh Quang. Như vậy là trọng tài đã thổi còi kết thúc trận đấu giao hữu của giải bóng đá nữ các dân tộc tỉnh Tuyên Quang năm 2024. Tỷ số được ấn định chung hoặc là 1-0 nghiêng về nữ thị trấn Vĩnh Lộc.